Bố mẹ có thể nhìn đồng hồ đấy, bây giờ đã là 11 giờ 15. Mình ở chung cư thế nên là nhà trên tầng đang sửa để chuẩn bị lấy vợ. Cả tuần nay ồn ào lắm. Nhưng mà may quá nhờ có cái ứng dụng mà tiếng ồn trắng ấy, thế nên là bé nhà mình vẫn ngủ say từ lúc 9 giờ kém 15. Vào phòng thấy rất ồn đúng không? Bây giờ mình sẽ gọi con dậy nhá. Tắt điều hòa đi này. Mở rèm lên này. Xem thằng nhóc đang làm gì đây? Wow. Wow. Đó. Ơi. May quá, nhờ có nó nên là cu nhà mình nó vẫn ngủ ngon được 2 tiếng đồng hồ như bình thường. Nhã ơi, Nhi, mình dậy nào. Ý, cháu vừa dậy và ăn hết một bình sữa đầy rồi. Tại vì là được ngủ rất là đủ, thế nên là các bạn trẻ con ấy khi mà dậy thì cái việc khóc lóc sau khi ngủ dậy rất là ít. Đặc biệt là buổi sáng khi mà bạn ấy dậy hầu như là bạn ấy không khóc lóc gì cả. Tuy nhiên nếu để cho thức lâu quá, có nghĩa là bạn dậy lúc 7 giờ nhưng 7 rưỡi hay 8 giờ mẹ mới vào đón thì chắc chắn lúc đấy mẹ sẽ khóc rồi. Thế nên là thường thường sau khi bạn ấy ngủ dậy thì 5 đến 10 phút, thậm chí 15 phút sau thì mình mới đón bạn ấy ra. Sau khi cho bạn ấy ra thì mình sẽ cho bạn ấy ăn ngay. Còn trường hợp mà đã gì đấy con cười nhỉ. Mình lại có khách rồi, để lần sau mình sẽ chia sẻ thêm nhé. Đấy, tiếng chuông đấy, tiếng chuông như tiếng chim hót đấy.